Bạn đã bao giờ ở bên một người phụ nữ mà cảm thấy cô ấy có điều gì đó rất khác nhưng lại không thể gọi tên? Không phải cô ấy nói ra, cũng không phải cô ấy đòi hỏi điều gì, nhưng ánh mắt, cách cô ấy lại gần bạn, thậm chí cả những khoảng im lặng lại khiến bạn có cảm giác như cô ấy đang chờ đợi một điều gì đó. Và điều đáng nói là, nếu bạn không đủ tinh tế, bạn sẽ bỏ lỡ. Bạn sẽ nghĩ rằng mọi thứ vẫn bình thường, rằng cô ấy vẫn như mọi ngày, vẫn cười, vẫn nói, vẫn ở bên bạn, nhưng thực ra sâu bên trong là một sự khao khát rất thật, khao khát được kết nối, được gần gũi, được yêu theo cách rất đàn bà, nhưng lại không thể nói ra thành lời. Phụ nữ là vậy, họ không nói điều họ muốn, họ để bạn tự hiểu, nhưng không phải người đàn ông nào cũng hiểu. Có những người chỉ cần một ánh nhìn là đủ biết, nhưng cũng có những người, dù cô ấy đã ra tín hiệu rất nhiều lần, vẫn vô tình bỏ qua, không phải vì họ không yêu, mà vì họ chưa từng học cách lắng nghe những điều không được nói ra. Và rồi khoảng cách bắt đầu xuất hiện, rất chậm, rất nhẹ, không ồn ào, không cãi vã, nhưng đủ để khiến hai người dần xa nhau. Không phải vì hết yêu, mà vì một người không nói, còn một người không nhận ra. Trong video này, bạn sẽ hiểu rõ những dấu hiệu tinh tế nhất khi một người phụ nữ đang khao khát được gần gũi, những điều họ không bao giờ nói ra, nhưng lại luôn thể hiện bằng cảm xúc thật của mình. Nếu bạn đang trong một mối quan hệ, nếu bạn từng cảm thấy người phụ nữ bên cạnh mình có gì đó khác, thì hãy ở lại đến cuối video này, vì rất có thể bạn đã bỏ lỡ những điều quan trọng nhất mà chính bạn cũng chưa từng nhận ra. Dấu hiệu thứ nhất, sự chủ động lại gần. Sự chủ động lại gần của một người phụ nữ chưa bao giờ là điều ngẫu nhiên, mà đó là một tín hiệu rất rõ ràng, chỉ là nó được thể hiện theo cách đủ tinh tế để không bị hiểu lầm là quá vồ vập. Bình thường, phụ nữ luôn có một ranh giới mềm, họ biết giữ khoảng cách, biết khi nào nên gần, khi nào nên dừng, và hiếm khi chủ động phá vỡ khoảng cách ấy nếu trong lòng không có cảm xúc đủ mạnh. Nhưng khi sự khao khát được kết nối bắt đầu xuất hiện, ranh giới đó sẽ dần bị rút ngắn lại, không phải một cách ồ ạt mà rất chậm, rất tự nhiên, đến mức nếu bạn không để ý, bạn sẽ nghĩ đó chỉ là thói quen. Bạn sẽ thấy cô ấy bắt đầu ngồi gần bạn hơn, không còn giữ khoảng cách như trước. Khi hai người xem phim, cô ấy có thể tựa nhẹ vào vai bạn, như một phản xạ rất tự nhiên. Khi nói chuyện, cô ấy đứng gần hơn một chút, đủ để bạn cảm nhận được sự hiện diện của cô ấy rõ ràng hơn. Những khoảng cách vốn dĩ rất an toàn trước đây, giờ trở nên ngắn lại, nhưng không hề gượng ép. Không chỉ là khoảng cách, mà là những cái chạm. Những cái chạm rất nhẹ, rất nhanh, nhưng lại xuất hiện nhiều hơn. Có thể là chạm tay khi đưa đồ, chạm nhẹ vào cánh tay khi cười, hoặc vô tình đặt tay lên vai bạn khi đi cùng nhau. Những cái chạm ấy không mang tính rõ ràng, nhưng lại không hề vô nghĩa. Bởi vì với phụ nữ, tiếp xúc cơ thể là một điều họ không dễ dàng trao đi nếu không có cảm xúc. Điều đặc biệt là những hành động này thường mang tính vô thức có ý thức, nghĩa là cô ấy không hoàn toàn cố tình, nhưng cũng không phải là vô tình. Đó là cách cảm xúc bên trong tìm đường đi ra ngoài, một cách rất mềm mại, rất nữ tính. Bạn cũng sẽ nhận ra rằng cô ấy bắt đầu tìm lý do để được ở gần bạn nhiều hơn. Có thể là hỏi bạn những điều không thật sự cần thiết, kéo dài cuộc trò chuyện lâu hơn bình thường, hoặc đơn giản là không vội rời đi khi hai người đã xong câu chuyện. Cô ấy không nói em muốn ở gần anh, nhưng mọi hành động đều đang nói thay điều đó. Thậm chí, có những lúc cô ấy im lặng, nhưng vẫn ở lại bên cạnh bạn, không nói nhiều, không làm gì đặc biệt, chỉ là ngồi đó, đủ gần để cảm nhận được bạn. Và chính sự im lặng ấy mới là điều đáng chú ý nhất, bởi vì nếu không có cảm xúc, không ai lại muốn ở cạnh một người mà không cần lý do. Một người đàn ông tinh tế sẽ không nhìn những hành động này như sự tình cờ. Anh ta sẽ hiểu rằng, để một người phụ nữ chủ động bước gần lại là cả một quá trình cảm xúc đã diễn ra bên trong. Đó không phải là sự dễ dãi, mà là sự tin tưởng. Không phải là sự bốc đồng, mà là một nhu cầu được kết nối một cách rất thật. Và nếu bạn nhận ra điều đó, cách bạn phản hồi lại sẽ quyết định rất nhiều. Nếu bạn đón nhận bằng sự chân thành, sự ấm áp, cô ấy sẽ cảm thấy an toàn để tiếp tục mở lòng. Nhưng nếu bạn thờ ơ, hoặc tệ hơn là không nhận ra, cô ấy sẽ dần rút lại, quay về với khoảng cách ban đầu, và lần sau, có thể cô ấy sẽ không còn chủ động nữa. Bởi vì phụ nữ có thể chủ động, nhưng không phải là mãi mãi. Họ chỉ làm điều đó khi họ cảm thấy xứng đáng, và khi họ tin rằng người trước mặt sẽ hiểu. Dấu hiệu thứ hai, ánh mắt. Ánh mắt của một người phụ nữ luôn là nơi nói thật nhất những điều cô ấy không thể nói thành lời. Bình thường, ánh mắt chỉ đơn giản là để nhìn, để giao tiếp, để phản ứng với thế giới xung quanh. Nhưng khi trong lòng bắt đầu xuất hiện sự khao khát được gần gũi, ánh mắt ấy sẽ thay đổi, không ồn ào, không rõ ràng,
nhưng lại đủ sâu để nếu bạn tinh ý, bạn sẽ nhận ra ngay từ những điều rất nhỏ. Bạn sẽ thấy cô ấy nhìn bạn lâu hơn bình thường, không phải kiểu nhìn thoáng qua rồi quay đi, mà là một ánh nhìn có điểm dừng, có sự chậm lại. Đôi khi bạn bắt gặp ánh mắt đó khi bạn không để ý, và khi bạn quay sang, cô ấy vội nhìn đi chỗ khác. Đó không phải là sự ngẫu nhiên, mà là một phản xạ rất thật khi cảm xúc bị bắt gặp. Có những lúc, ánh mắt ấy không né tránh, mà ngược lại, nhìn thẳng vào bạn, rất sâu, không phải để thách thức, mà là để kết nối. Bạn sẽ cảm nhận được một điều gì đó rất khác, không còn là ánh nhìn xã giao, mà là ánh nhìn có cảm xúc, có sự quan tâm, thậm chí có chút mong chờ. Điều đặc biệt là ánh mắt của phụ nữ khi có khao khát không chỉ dừng ở việc nhìn, mà còn nói. Nó có thể mềm hơn, ấm hơn, đôi khi có chút long lanh mà chính cô ấy cũng không nhận ra. Có những khoảnh khắc, ánh mắt ấy như muốn hỏi bạn một điều gì đó, nhưng lại không có lời. Bạn cũng sẽ nhận ra rằng cô ấy bắt đầu chú ý đến bạn nhiều hơn bằng ánh mắt. Khi bạn nói chuyện, cô ấy nhìn bạn chăm chú hơn, không bị phân tâm như trước. Khi bạn cười, ánh mắt cô ấy cũng thay đổi theo, có sự phản chiếu cảm xúc rất rõ ràng. Đó là dấu hiệu của sự kết nối, của việc cô ấy đang ở trong bạn, chứ không chỉ là ở bên cạnh bạn. Thậm chí, trong những khoảnh khắc im lặng, ánh mắt lại càng rõ ràng hơn. Không cần lời nói, không cần hành động, chỉ cần hai người nhìn nhau trong vài giây, bạn sẽ cảm nhận được sự khác biệt. Nếu không có cảm xúc, ánh mắt sẽ trống rỗng hoặc bình thường. Nhưng nếu có, nó sẽ mang theo một sức nặng rất nhẹ, nhưng đủ để khiến bạn thấy tim mình chậm lại một nhịp. Một điều nữa mà rất ít đàn ông để ý, đó là ánh mắt của phụ nữ khi họ muốn gần gũi thường đi kèm với sự dịu xuống. Họ không còn sắc sảo, không còn đề phòng, mà trở nên mềm mại hơn. Đó là dấu hiệu của sự tin tưởng, của việc họ đang mở lòng và cho phép bạn bước vào gần hơn. Nhưng cũng chính vì vậy, ánh mắt ấy rất dễ bị bỏ lỡ, bởi vì nó không rõ ràng, không mạnh mẽ, không đủ để một người vô tâm nhận ra. Bạn có thể nhìn thấy, nhưng không hiểu. Bạn có thể cảm nhận, nhưng lại bỏ qua. Và rồi, khi ánh mắt đó dần trở lại bình thường, thậm chí trở nên xa cách, bạn mới bắt đầu tự hỏi, có phải mình đã bỏ lỡ điều gì không? Sự thật là, ánh mắt không bao giờ nói dối. Nó chỉ chờ một người đủ tinh tế để hiểu. Và nếu bạn hiểu được ánh mắt của một người phụ nữ, bạn sẽ hiểu được gần như tất cả những gì cô ấy đang cảm nhận, kể cả những điều cô ấy chưa từng nói ra. Dấu hiệu thứ ba, ăn mặc gợi cảm hơn. Thực ra, gọi là ăn mặc khiêu gợi thì chưa hẳn đúng, bởi vì phụ nữ khi có khao khát gần gũi không nhất thiết sẽ ăn mặc hở hang hay táo bạo hơn. Điều thay đổi nằm ở sự tinh tế, cách họ chăm chút cho bản thân theo một cách đủ để bạn chú ý, nhưng không khiến người khác nhìn vào thấy quá rõ ràng. Bạn sẽ nhận ra rằng cô ấy bắt đầu quan tâm đến ngoại hình nhiều hơn khi ở bên bạn. Không phải là thay đổi hoàn toàn phong cách, mà là những chi tiết rất nhỏ, một chiếc váy ôm dáng hơn một chút, một chiếc áo có đường nét mềm mại hơn, hay đơn giản là cách phối đồ trở nên nữ tính và cuốn hút hơn bình thường. Tất cả đều không quá phô trương, nhưng lại đủ để tạo ra cảm giác khác biệt. Điều quan trọng không nằm ở việc cô ấy mặc gì, mà là cô ấy mặc vì ai. Phụ nữ có thể ăn mặc đẹp mỗi ngày, nhưng khi trong lòng có cảm xúc đặc biệt với một người, họ sẽ bắt đầu chọn lựa kỹ hơn mỗi lần gặp. Có thể mất thêm vài phút đứng trước gương, chỉnh lại mái tóc, thay đổi một bộ đồ chỉ vì cảm thấy chưa đủ đẹp, và tất cả điều đó không phải để gây ấn tượng với cả thế giới, mà chỉ là với một người. Bạn cũng sẽ thấy cô ấy chú ý đến những chi tiết rất tinh tế như mùi hương. Một mùi nước hoa nhẹ, không quá nồng, nhưng đủ để khi bạn ở gần, bạn có thể cảm nhận được. Mùi hương là thứ rất đặc biệt, bởi vì nó gắn liền với cảm xúc và ký ức. Khi một người phụ nữ chọn mùi hương cho riêng bạn cảm nhận, đó không phải là sự ngẫu nhiên. Ngoài ra, cách cô ấy thể hiện bản thân cũng thay đổi. Có thể là cách cô ấy bước đi chậm hơn, nhẹ nhàng hơn, cách cô ấy ngồi chỉnh chu hơn, hay thậm chí là những cử chỉ rất nhỏ như vuốt tóc, chỉnh áo, tất cả đều mang một năng lượng rất nữ tính. Không phải là cố tình diễn, mà là khi cảm xúc bên trong thay đổi, cách thể hiện bên ngoài cũng tự nhiên thay đổi theo. Một điều mà nhiều người đàn ông thường hiểu sai, đó là họ nghĩ phụ nữ ăn mặc cuốn hút là để thu hút tất cả. Nhưng thực ra, trong rất nhiều trường hợp, họ chỉ muốn một người nhận ra. Và nếu người đó không để ý, thì mọi sự chuẩn bị ấy trở nên vô nghĩa. Thậm chí có những lúc, sự khiêu gợi không nằm ở trang phục, mà nằm ở thần thái. Một ánh nhìn, một nụ cười, một cách nghiêng đầu, đôi khi còn cuốn hút hơn bất kỳ bộ đồ nào. Bởi vì khi một người phụ nữ có cảm xúc, chính cảm xúc đó mới là thứ khiến họ trở nên hấp dẫn. Và nếu bạn tinh tế, bạn sẽ nhận ra rằng sự thay đổi này không xảy ra với tất cả mọi người.
Cô ấy có thể vẫn ăn mặc bình thường khi đi ra ngoài, nhưng khi gặp bạn lại có một chút gì đó khác. Một chút thôi, nhưng đủ để bạn cảm thấy. Nhưng cũng giống như những dấu hiệu khác, điều này rất dễ bị bỏ qua. Bạn có thể thấy cô ấy đẹp hơn hôm nay, nhưng lại nghĩ đó chỉ là ngẫu nhiên. Bạn có thể nhận ra cô ấy có mùi hương mới, nhưng lại không hiểu tại sao. Cho đến khi một ngày, cô ấy không còn cố gắng nữa, không còn chỉnh chu như trước, không còn chăm chút như trước, và lúc đó, bạn mới nhận ra rằng, đã từng có một khoảng thời gian, cô ấy đã rất muốn bạn chú ý, nhưng bạn lại không nhìn thấy. Phụ nữ có thể làm rất nhiều điều để thể hiện cảm xúc, nhưng họ chỉ làm khi họ còn hy vọng người đối diện sẽ hiểu. Và khi hy vọng đó không còn, mọi sự tinh tế cũng sẽ dần biến mất. Và sau tất cả, điều mà nhiều người đàn ông không nhận ra, không phải là phụ nữ khó hiểu, mà là họ đã nói quá nhiều, chỉ là bạn chưa từng lắng nghe đúng cách. Họ không nói bằng lời, nhưng họ nói bằng ánh mắt. Họ không đòi hỏi, nhưng họ chủ động lại gần. Họ không phô bày, nhưng họ âm thầm chăm chút từng chút một, chỉ để được bạn nhìn thấy. Nhưng đáng tiếc là không phải lúc nào họ cũng kiên nhẫn chờ bạn hiểu. Sự khao khát của phụ nữ không biến mất, nó chỉ chuyển thành im lặng. Sự mong chờ không mất đi, nó chỉ trở thành thất vọng. Và khi một người phụ nữ đã thôi không ra tín hiệu nữa, thì lúc đó, không phải cô ấy không còn cảm xúc, mà là cô ấy đã không còn hy vọng. Một mối quan hệ không tan vỡ vì thiếu gần gũi, mà tan vỡ vì thiếu sự tinh tế. Nếu bạn đang có một người phụ nữ bên cạnh, hãy nhìn lại, lắng nghe lại, cảm nhận lại. Đừng đợi đến khi mọi thứ trở nên xa cách rồi mới tự hỏi mình đã sai ở đâu. Hiểu phụ nữ không phải là điều quá khó, chỉ cần bạn thật lòng muốn hiểu. Và nếu bạn thấy những chia sẻ này chạm đến bạn, đừng quên ở lại với kênh, bởi vì phía sau mỗi video không chỉ là câu chuyện, mà là những điều rất thật trong tình yêu, trong hôn nhân, mà có thể bạn đã từng trải qua, nhưng chưa từng gọi tên. Hãy theo dõi kênh để không bỏ lỡ những điều nhỏ bé, nhưng có thể giữ được cả một mối quan hệ.